Xin chào các bạn quay trở lại với kênh của phongdiy. Và tiếp theo ngày hôm nay mình sẽ làm cái video để hướng dẫn cho các bạn tự làm một chiếc máy bơm nước mini với chiếc máy in 3D. Bạn nào không có máy in 3D thì có thể lên các group như là kênh sáng tạo hoặc là các group của máy in 3D hoặc CNC nhờ các anh chị in hộ. File thì mình đính kèm ở phía dưới phần mô tả hay comment rồi. Các bạn load file về, sau đó mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách in. Bây giờ thì mình sẽ vào phần hướng dẫn chi tiết cho các bạn cách để in cũng như là cách để lắp ráp chiếc máy bơm mini. Sau khi tải file về thì bạn sẽ có một cái file ra giống như thế này, ok. Sau đó thì bạn sẽ giải nén ra, nhấp chuột phải hết here. Và chúng ta sẽ được một cái folder như thế này, sẽ có 3 file. File đầu tiên là cánh quạt này, và thứ hai sẽ là thân bơm này, buồng bơm này, thứ ba sẽ là phần để gắn motor này. Rồi, mình sẽ bấm vào phần đầu tiên để in cái cánh quạt. Các bạn mở lên. Ở đây mình sẽ in bằng phần mềm Ultimate Cura bản 3.21. Và sau khi mở lên thì các bạn sẽ được file như thế này. Lúc đầu cái cánh quạt sẽ đứng như thế này nhé, file của nó sẽ là file như thế này. Sau đó thì mình sẽ bấm vào rotate, bỏ snap rotation lên để xoay. Đó, ok, nó sẽ là âm 180 độ. Các bạn sẽ nhìn nó như này, âm 90 độ nhé. Và các bạn nhìn nó bằng nhé, ok. Đó thì mình sẽ bắt đầu in. Đến lần in thì mình sẽ chọn in đạt 100% và chọn bỏ Enroll Sport đi. Chọn chế độ in chậm nhất để cho nó in đẹp, bởi vì là chi tiết khá nhỏ thôi, nó in khá nhanh. Rồi sau đó các bạn bấm vào Save to File, bấm Print USB là sẽ in trực tiếp luôn. Rồi bây giờ nó sẽ loát và nó sẽ tự động auto in. Rồi sẽ bấm vào Print Viva USB này. Rồi các bạn nhìn nó chuyển sang chế độ Best Setting, nó sẽ sửa cái đầu nhiệt, khi nào đủ nhiệt độ thì nó sẽ bắt đầu chạy. Đó, các bạn sẽ thấy là nó sau khi sửa xong nó sẽ tự động in nha. Nó sẽ kéo cái đầu in xuống. Đó, các bạn thấy nó bắt đầu in này. Thực tế nó in khá là chậm các bạn nhé. Nếu mà đợi thì nó rất là lâu. Nên mình sẽ tua nhanh đi, mô phỏng thôi. Ha. Như vậy là in xong rồi. Bên kia còn cái máy D.I.Y mà mình chưa 6 tháng rồi mà chưa có làm review cho bạn luôn. Bận quá rồi. Thế bây giờ mình sẽ cậy cái quạt đây để các bạn xem. Thì sau khi in xong thì mình sẽ có được 3 cái chi tiết như thế này. Phần đầu tiên là phần cánh quạt này, mình in bằng nhựa xanh của nhựa PLA đây, khá là mịn. Cái phần thứ hai là phần thân gắn motor, phần này cũng khá là đẹp, rất là mịn. Phần thứ ba sẽ là phần buồng bơm. Buồng bơm nó hơi xấu một chút đấy, các bạn nhìn sau khi tút lại thì nó rất là mịn ha. Chi tiết cánh quạt. Các bạn chuẩn bị cho mình một cái motor mini như thế này.
Như vậy là mình vừa mới hoàn thành xong cái video hướng dẫn cho các bạn về cách lắp một chiếc máy bơm, cách tự chế một chiếc máy bơm từ máy in 3D. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ bấm subscribe, đăng ký kênh để ủng hộ kênh cho mình. Nếu thấy video này hay có thể nhấn like và có thể để lại comment ở dưới phần mô tả về những ý kiến của mình. Cảm ơn và xin chào, hẹn gặp lại các bạn nhé.